Xin chào tất cả anh em đã đến với kênh Zippo Hải Nguyễn. Hôm nay là thứ Tư 15 tháng 3. Chúc cho anh em và gia đình có một buổi tối vui vẻ và hạnh phúc. Hôm nay em soạn được một khách hàng lên giao lưu với anh em. Cách thức cũ của anh em của bên em là vẫn là chuyển khoản đủ free ship, code cọc giùm em 100k giá trị với 1 triệu, cọc 200k giá trị cho 1 triệu giùm em và phí code khách triệu. Anh em ở Sài Gòn cũng có thể tới trực tiếp tại Bình Tân. Địa chỉ của em có trên Google, anh em chỉ cần gõ Zippo Hải Nguyễn là có địa chỉ và định vị tới nhà em. Rồi em xin vào việc cho nhanh luôn. Đầu tiên em lên một con mạ titan. Em lao sơ cái nó bấm lên tay. Con mạ titan nó có hơi xước sát anh em. Con này thì tình trạng nó chưa lên lửa nhưng mà nó lõi bảo quản nó hơi xước sát xíu. Sản xuất 207, tổng thể nó không cấn mất gì ha, chỉ hơi xước sát do lỗi bảo quản nha. Ruột trùng 5 tháng mấy rồi. Ruột A07. Con này âm cũng hay. Mà số 1 450k. Ha nè. Rồi em lên một con không thất nữa. Con này là xả sơn tĩnh điện, tình trạng nêu luôn. Chưa C3 ha, vẫn giữ cái màu lại của nó. Con này ruột trùng 5 tháng. Không mã số 2 500. Rồi em lên một con 205. Con này cũng nó làm cũng khá là hay, hai mặt nó màu vàng, viền nó thì như mạ titan đen. Ruột trùng 5205 ha. Con này cũng chưa lên lửa nha anh em. Con này nó phối màu hay chứ. Em lem này thì em dán thêm ha. Em lem này nhìn cái màu của nó cũng đen đen vậy nè, dòm lên cho nó hay xíu. Anh em không thích thì có thể tháo ra. 205 mà. Số đời đầu. Màu nó cũng hay.
nó chưa qua sử dụng nhưng mà nó cũng có hơi xước sát lớp keo nha anh em, không vấn đề gì hết. Nó hay. Số 3 550. Rồi em lên một con sơn tĩnh điện. Con này sản xuất năm 94. Thực trạng của nó là khoan lần chăm xăng và cốt đồng ha. Thuộc 94 luôn. Con này thời gian anh em xài thời gian đó, không thích xả ra sơn tĩnh điện, xả tĩnh điện ra nó thành rác như vậy nè. Một 994 mã số 4 650k. Rồi em lên một con sơn tĩnh điện nữa, nó cũng hay. Con này nó sơn nó phối hai màu, ở trên này là chữ Zippo khắc ăn mòn đổ sơn luôn. Con này cũng 94 luôn. Tình trạng con này nó cũng đẹp. Con này ruột trùng 5 tháng luôn. Con này cũng đẹp. Cầm cái nó lạ ha, khá là lạ luôn á. Màu thuốc là bao độc luôn màu này. Số 5 700k. Rồi em lên một con cắt ăn mòn full nắp limited. Con này mạ bạc 10 micron, tức là nó mạ bạc dày hơn những cái dòng mạ bạc bình thường á. Con này nó có té xíu đây nha anh em. Đây có dấu chấm kim nữa ha. Nó té 2 điểm. Âm hay. Sản xuất năm 98. Ruột trùng, ruột đẹp trùng nha. Con này chủ đề gì giống như chuông Giáng sinh, chủ đề của Giáng sinh. Chủ đề Giáng sinh trên Zippo cũng có giá trị nha anh em. Một 998 mã số 6 700 luôn. Rồi em lên cho anh em một con hàng xưa. Con này sản xuất năm 72.
nó có cấn nhiều ha, nó cấn dăm nè, thì em sẽ bán cho anh em giá mồi thuốc, giá theo tình trạng. Em thì thường bán theo tình trạng zip à, còn ở dính chủ đề thì tính sau. Nó dăm nhiều ha anh em, có cấn nữa. Lề lối thì nó đẹp, lề lối này con này đẹp. Lớp rơm thì cũng là ok. Nói chung là một con xưa 7X như vậy là tình trạng như vậy. Và giá thì dễ thở. Con này rồi một mặt chữ chuẩn đời ha, bất bột luôn nha. Con này thì chưa qua sửa chữa gì ha, nhưng mà ngoại hình nó xấu thì em bán cho anh em giá 800 để anh em về mồi thuốc. Giá hàng xưa 800.000 thì nó mềm hơn chữ mềm nữa nha anh em. Nay em bán hết thì mai em nghỉ, mốt em đi Mỹ, mà đi Mỹ Tho á. 1972 mã số 7 800. Con này chưa qua sửa chữa nha anh em. Lề zin tất cả đều nguyên zin hết, nhưng mà ngoại hình nó xấu, nó có cấn nhiều điểm. Em có quay chi tiết nữa nha, anh em cố gắng xem rõ chi tiết giùm em. Tại vì em thật sự em ngại cái vấn đề mà anh em kêu mà chụp tổng thể lại lắm. Trên video đó em quay rõ từng góc cạnh, từng chi tiết cho anh em hết. Còn anh em cần về hỏi về vấn đề gì thì em trả lời, chứ đừng kêu em chụp hình, em ngại chụp hình lắm. Cái gì anh em thông cảm giùm em, tại vì em cũng có nhiều việc đó. Em quay cố gắng quay chậm nhất có thể, anh em có thể coi xem kỹ thì trên video nó sẽ hay hơn là mình chụp hình. Tại vì chụp hình á, nhiều khi á chụp tổng thể nó không có rõ từng góc cạnh được đâu. Em chụp thường thì em chụp 9 tấm hình nè, mặt trước mặt sau, lề thân này đủ thứ thôi, đủ phía thôi, chứ em không có chụp từng góc từng cạnh đâu. Thì chụp từng góc từng cạnh nó sẽ ra tới cả chừng 10 mấy 20 tấm hình, thì cái đó em ngại lắm. Nên anh em cứ xem rõ trên clip giùm em quay từng tổng thể cho anh em xem. Em này là một em solid brass cho anh em, solid brass ha. Em này thì em spa rồi, bởi vì đó thường cái dòng đồng này nó lên nó bị oxy hóa cái màu á, thì nhiều anh em nhìn nó, em cố tình em để cho nó nguyên bản, mà nhiều anh em cứ thấy nó dơ dơ bẩn bẩn á, anh em không ưng, rồi bắt buộc em phải spa lại cho anh em. Con này sản xuất năm 97, đầu năm 97, tháng 1 năm 97. Tổng thể con này góc cạnh thì nó cũng ok đẹp nè nha anh em. Lề lối đẹp ha. Con này bên trong anh chưa vệ sinh kỹ, ruột nó đẹp. Ruột con này là đầu năm cuối năm. Ruột thì tháng 12 năm 96, còn vỏ thì tháng 1 năm 97. Lệch này là lệch chuẩn hãng nha anh em. Cái ruột này còn rất là đẹp luôn. Cái ruột này còn khá đẹp luôn á. Để che lại chứ không là nó xước nhiều. Rồi 1997. Con này là solid brass nha anh em, nó có mọc solid brass ha. 1997 mã số 8. Một triệu mốt. Rồi em lên một con HB
Con HB đẹp rạng ngời luôn. Dòng HB này hoài hoài vô hồi nó bám chỗ bên tay. Lớp rơm nó khá đẹp ha. Điểm trừ của nó là trên nắp nó có hơi dăm dăm vài điểm nè. Sản xuất 81. Ở đây nó có té nhẹ xíu. Dòng 8 bit mà như vậy là khá là đẹp rồi. Ok. Ruột hai mặt chữ trúng đời nha anh em. Một 981 mã số 9 950k cho anh em thích dòng HB ha. Rồi em lên một con chrome phai xước 572. Emblem này thì emblem này về thì đã có rồi ha. Emblem này thì em không có xác định được là nó là hàng theo zip hay không. Và cái em tìm hiểu được cái emblem này là cái chủ đề Bohemia, tức là cái chủ đề của nó nói về cái tù binh chiến tranh của Hoa Kỳ tại Việt Nam World. Con này thì tổng thể nó lớp rơm nó rất là đẹp. Lề lối nè ha. Và cái con này cũng năm 72, nó cũng giai đoạn Việt Nam World luôn. Con này là tổng thể là không thấy cấn mớp nha anh em. Lớp rơm cũng khá đẹp ha. Còn em bán theo cái tình trạng của con Jeep này thôi. Còn cái chủ đề thì em không quan tâm tới, tại vì em không xác định được nó là zin theo Jeep hay không. Cái đó em nói rõ với anh em nha. Emblem này cũng đẹp. Emblem này là nó trắng men. Emblem này màu vàng trắng men. Có cài ra rồi nhưng mà cài không được, sợ nó bị cài ở dưới á. Có thể dòng xưa thì nó có thể là hàng chì. Dòng xưa thì chắc chắn thì những emblem mà em gặp nhiều nó sẽ hàng chì. Và ruột cũng khá đẹp nha anh em. Hàng qua sử dụng nhưng mà tổng thể rất là đẹp nha. Bánh xe đang thì lì luôn. Dòng giai đoạn Việt Nam World quá xa đẹp. Con này là góc cạnh đẹp, không cấn mớp, lớp rơm đẹp nha anh em. Quá đẹp luôn. Một 972 mã số 10 hả? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1006. Em bán theo tình trạng zip ha. Còn em không tính tới chủ đề ha, không xác định được chủ đề zin hay là không zin nha. Còn con Zippo đẹp cỡ đó thì bán
1.600 là cũng không có mắc nha anh em. Rồi em lên cho anh em một con Penguin của Nhật sản xuất, giai đoạn 5 mét. Ở đây nó được khắc đây là kiểu như là Giáng sinh năm 1957. Lề nó sử dụng là lề 5 chấu mập luôn, 5 chấu mập như Zippo luôn. Mặt sau thì khắc cái bản đồ gì em cũng chưa tìm hiểu, tại vì con này nó cũng chả có giá trị nhiều đâu mà tìm hiểu có giá trị. Tại vì thường những cái con mà có giá em nó có chủ đề trên những cái con Nhật này thì nó cũng không giá trị thêm được nhiêu tiền hết đó. Con này bị thất thủng, và cái hãng này lúc nó sản xuất giai đoạn 5 bit này ra nó để cạnh tranh với Zippo, mà tên tuổi của Zippo nó quá lớn rồi và người ta khá là chuộng Zippo nhiều rồi nên nó không cạnh tranh lại. Nó làm linh kiện của nó thì nó như Zippo xưa 5 bit luôn. Ở trên này nè nó có cấn ha, nhưng mà cái độ bền và cái chất của nó, sử dụng của nó thì nó xài sướng cực kỳ luôn. Có nhiều anh em sử dụng những cái hàng Nhật này rồi thì anh em sẽ biết. Anh cũng chế ra nè, bánh xe sổ chỉ, lưỡi gà gù, cũng lưỡi gà gù luôn, nhìn gù thấy ghét không? Trong nó gù lên chút xíu thấy không anh em? Và mấy con Nhật này thường là vỏ đồng, ruột đồng, cũng nó chất liệu đồng luôn ha. Nó đi bất bột luôn, nó như y chang, nó ra như dòng 5 bit hồi xưa vậy. Lề 5 chấu mập luôn. Và cái thương hiệu này á, chính xác là thương hiệu chuyển tên tuổi của Nhật luôn, Penguin. Bánh xe nó cực bán luôn, chăm xăng, tặng cho anh em lần chăm xăng luôn. Nhiều anh em rất thích là dòng này. Xăng chưa lên. Bánh nó cực bán luôn, xài cực bền, giữ xăng cực lâu luôn. Con này để xếp tim lại, tim nó lên lửa không đều. Con này 300k. Rồi cái con này lúc trước của anh nào mua có cọc 100.000 mà dục rồi để lâu quá rồi em không nhớ luôn. Cái con này là Cham của Áo, thập niên 50. Dạ. Con này là chất liệu thép. Con này là buồng đốt nó điều chỉnh được. Và thường những cái con kia nó không có sử dụng lưỡi gà. Nó sử dụng lưỡi gà trên vỏ luôn. Mình như nhớ là như nó nằm ở thân đây nè. Đúng rồi, nó nằm ở thân ở đây. Lưỡi gà nó nằm ở thân ở đây nè. Ở dưới cái nắp nó sẽ có một cái ngàm để nó ép cái thanh thép ở đây vô. Còn cái con này thì nó lạ hơn những cái con Cham khác là nó sử dụng lưỡi gà. Con này lúc trước là em bán 600k mà anh đó anh cọc 100k rồi. Rồi anh bỏ, không thấy anh liên hệ gì hết. Để sáng lôi bật lửa ra cái mới thấy con này.
đăng lên bán, giờ là bán 500, tại vì đã nhận cọc 100 rồi. Bánh xe anh cũng bán. Đốt được nhìn rồi. Và có emblem luôn nha anh em, tặng kèm luôn, tặng kèm một cái emblem luôn. Rồi em lên một cái này chỉ có một cái duy nhất thôi, cái này là một cái gõ bổ của anh bạn hàng xóm, mình làm, còn một cái duy nhất thôi nha anh em. Và cái em để cái ruột này là ruột hai mặt chữ vô, ruột này bị chó gặm, nói chứ nói cho vui chứ lúc cũ cái ruột này rất là đẹp luôn, buồn đốt nó chưa thấy xước xác gì nè, mà bị anh chủ cũ anh phá. Đó, nó bị cấn đây nè, mà sử dụng thì bình thường. Và em báo cho anh em là lưỡi gà đã thay, bánh xe đã thay ha. Cái khung này là khung ruột zin nha, khung ruột zin của chính hãng Zippo, hai mặt chữ là từ 76 tới 82. Đó, xịn sò luôn, bao mồi thuốc đốt nghe các kiểu luôn ha. Đó, rất là đẹp, để dành mồi thuốc khi mình thay đổi qua lại mình xài cũng được. Con này thì em để anh em 200k, 200 ha. Ruột này là ruột của Zippo nha anh em, nhưng mà nó đã thay lưỡi gà và bánh xe rồi, và ruột nó cấn vậy. Bao anh em đốt các kiểu luôn. Rồi con này 200 nha anh em. Rồi em mới về lại mà mấy cái mẫu emblem full nắp thì nhìn nó cũng đẹp, cho anh em thay đổi cái con Jeep của mình, cũng là của anh bạn hàng xóm của mình làm, nhưng mà cái nét nó cực chi tiết, cực đẹp. Đây là một emblem Quan Nhị Ca, đây giống này luôn, được mạ vàng và chất liệu của nó là hợp kim. Anh em có thể lên những cái con brass hoặc là những con mạ vàng cực đẹp luôn. Đây em ốm lên thử cho anh em xem ha, anh em nhìn từng chi tiết của nó làm nè, rất là đẹp luôn. Bữa giờ đứt hàng lâu lắm rồi em mới về lại, full nắp ha anh em. Rất là đẹp, rẻ đẹp thì chỉ có mấy anh bạn hàng xóm mình làm nổi thôi, còn Việt Nam mình ở đây mình làm mà đúc cái kiểu chi tiết như vậy thì không ra nổi đâu. Mà chất liệu đồng thì nó cao hơn nhiều. Em này được mạ vàng cực đẹp luôn, chi tiết hình nhìn rồng mà. Xuất sắc. Giờ đây một mẫu nữa, một mẫu này là Phật Quan Âm. Cái này nó làm dạng anti-wear brass đó, anh em lên những cái con brass cũng đẹp, lên rơm cũng được. Để em lấy con rơm ra ốm nó chân.
cái con HP đi ha, nhìn nó cũng đẹp chứ không có đó. Còn có mà ngay mấy con anti-wear brush nữa thì khỏi nói luôn rồi, vô ngay bài luôn rồi. Đó. Rồi tiếp một cái mẫu kỳ lân trên một đống tiền nè, dành lên cho những cái con chrome cực đẹp luôn. Anh em nhìn chi tiết của nó nè, thật sự nó làm rất là đẹp, chi tiết nó nổi lên đẹp lắm, bên ngoài cầm là nó đẹp cực kỳ luôn á. Thấy không? Màu này thì dành lên cho những con rơm thì đẹp. Rồi em lên một mẫu nữa là mẫu kỳ lân, giống như mẫu kia nhưng mà nó là brush màu mạ vàng ha. Con này là mạ vàng luôn. Em đem này lên ship là bao ngay nha anh em, tại vì để trên này thì không thể nào mà chưa có dán vô thì nó nhìn nó không ngay nha, nhưng mà bao là anh em lên ship cực đẹp luôn. Lên rơm cũng được, mà con này lên brush cũng được, lên những con mạ vàng cũng được luôn đó, cực đẹp luôn. Rồi những cái mẫu emblem này thì là 100k một cái nha anh em, và chưa kèm phí ship ha, và em chỉ nhận chuyển khoản đủ nha. Mấy cái emblem nè, emblem với lại cái vỏ gỗ này nè 200.000 thì giờ code làm sao giờ. Đó. Rồi anh em ưng mẫu nào thì chụp màn hình gửi qua Zalo giúp em. Những cái mẫu emblem này là 100.000 một cái full nắp nha anh em, và cái vỏ gỗ thì 200.000. Rồi em xuống video đây. Xin cảm ơn tất cả anh em đã xem hết video của em, và những anh em mới xem kênh chưa đăng ký cho em xin một lượt đăng ký nha. Xin chân thành cảm ơn tất cả anh em rất là nhiều, và xin hẹn anh em ở những video sau. Xin chào anh em.